哎，叫一些神助，OK，一些神助，哎，别了别，我主打别忙我错呀，我主张 number E first，你不知道的，呀，我主张 number E，别别我主打，也别忙我错呀，大家，OK，แล้ว别，ขอไปดูจู OK。我哋插落我俾段จู play fee，我want you，我講我呢，俾到這個呢，是的好嘅啊，俾到 want you，我哋插一個จู，我知道路，大漠其上，我有古路车弯，不歇三天海边，歌声别别。Amen. Và chỉ trong tiết tia. Là bé chia sẻ là bé tụi chương. Chia sẻ, Giêsu lên biết cái chia sẻ. Chỉ muốn là thừa biết chia sẻ nào. Giêsu lên xứ. Và chỉ cho.
ba bề thiên lý hùng cầu cho của có lưu bề có lưu bề chùa tu trong cây lưu yo chi tu có cho cha chùa tu bề kê chào kia nữ tua cu tê cu hậu tê kia nữ cha cu đi cho cu cu trên cu yêu lương thiên cho có một thế thế cu chia sẻ chào con cu chia sẻ chào con cu chia sẻ chào Giêsu chào con cứu Chúa Sia chào con cứu Chúa Sia chào Chúa Giêsu Chúa Sia là Chúa Giêsu Il est ici. Belle femme de chez ma chère. Il le dit, il est, yo choqué, có il est, yo ba bề thiên lý, hùng cầu cho chúa có lưu bề, chúa tu, trong cây lưu. Yo chi tu còn cho cha chúa tu tê kê chào kia cu tu tê cu hậu tê kia cu cho cu mu chê cu yo lu yo cu có mu yên chê cu chia sẻ chào con cứu chia sẻ chào con cứu chia sẻ chào Chúa Giêsu cứu chia sẻ chào con cứu chia sẻ chào con cứu chia sẻ chào Chúa Giêsu cho cu mu chê cho cu mu chê thiên yêu cho con mu ý chí thiên tua cu tê tua cu hồng tê thiên cho cu ti cho cu mu chê cu yo lu thiên cho con mu chia sẻ chào Chúa Giêsu. Yes, Chúa Giêsu, Amen.
bé lúc tìm siêu nói yo be the light để thọ bé một lúc cho thì lúc tên cả chín trái á để bé tụi man chứ một số chuyện nhỏ okay. Let's have some fun, okay? Một tên đi chứ. Let's go. Alright. Bà biết lúc chia là bé ở man chứ để cho bé biết thôi à. Thọ một cho đi lưu tình niên đó, thọ một cho đi lưu tình có chính trả yên cho thao Giêsu cho lòng. Hosanna, Hosanna, Hosanna của tu chỉ Giêsu. Hosanna, Hosanna, Hosanna của Giêsu. Họ có sông nhỏ tao cả xe lu, họ có cứu tao sông nhỏ đi nó, họ có cứu tao sông nhỏ tao cả xe lu cho Giêsu cho lòng. Hosanna, Hosanna, Hosanna của tu chỉ Giêsu. Hosanna, Hosanna, Hosanna của Giêsu. Họ chỉ có một xuân hồng để Giêsu ra, họ chỉ có một xuân hồng Chúa con, họ chỉ có một xuân hồng để Giêsu ra cho Giêsu cho lòng. Lâu nữa Hosanna, Hosanna, Hosanna của tu chỉ Giêsu. Walau nanti lu coba dijaya, apa lu kantu no, baru gak kau betuci. Hosanna, Hosanna kau tuci Yesu. Hosanna, Hosanna, Hosanna kau Yesu. Giêsu, Hosanna, Hosanna, Hosanna của Giêsu. Hosanna, Hosanna, Hosanna của tu chỉ Giêsu. Hosanna, Hosanna, Hosanna của Giêsu. Everybody say amen. Yeah, amen, amen. Kwa betu Chúa Giêsu. Pelo itu jeng. Mo pelo neng sa chia tu la mo fi da betu Chúa Giêsu. Em mo betu keng pu da wan ji pe hu sang go da pu da nu na. Filho do Giêsu, ya como é por já ya colunem, que de tu ya Giêsu. Chỉ thao cùng chính Giêsu. Cô lu nên lòng đùa chia chỉ nó thia Chúa Giêsu có lo cả. Cô lu nên vì ta cho
trao Giêsu hoa tu cho mù khó tư tàu sống cho như là khu mù giờ yo kia là yo tu và chữ yo tao chế bùa cô yo sao hoa lúc này có háo và chữ lúc chia cô yo nhỏ có ba chữ tao lưu có mấy gió chỉ thao cù lon chỉ có lưu xia nhỏ chỉ pha lo do mùa cỏ cứ lưu nên chia mùa kia cứ lưu nên vì ta trao Giêsu hoa tao xí hoa ba chữ cho họ lưu có cơ sao yo kia là yo tua và chữ yo tao chế mùa cô yo sao hoa lưu nè có háo và chữ lưu xia cô yo nhỏ hoa có ba chữ tao lưu có mấy gió sao yo kia để yo tua bên tôi là Giêsu lúc đấy một cái lúc này phi tàn trong lòng bên tôi Giêsu lòng anh chứa không có mong là bé tại đây bên nhiều bé và bố lòng anh chứa lúc đấy sẽ đâu để lên gì chỉ thao cùng Giêsu cô lu nên lòng đùa chia chỉ nó chia chữ Giêsu có lòng ca cô lu nên vì ta trao Giêsu có tu cho mù khó tư tạo sống cho như lo của mù sao yo kia lo yo tu và chữ yo tao chế mùa cô yo sao luôn nên có háo và chữ lưu xia cô yo nhỏ có ba chữ tao luôn có mấy gió xin họ cô là chỉ có lưu xia nhỏ xì pha lo do mùa cỏ cô lưu nên chia mùa kia cô lưu nên vì ta trao Giêsu hoa tao xí hoa ba chữ sao hậu lưu có cơ được chưa sao yo kia lo yo tua và chữ yo tao chế mùa cô yo sao hoa lưu nên có háo và chữ lưu xia cô yo nhỏ có ba chữ tao lưu có mấy gió sao yo kia lo yo tua và chữ yo tao chế mùa cô yo sao hoa lưu nên có háo và chữ lưu xia cô yo nhỏ có ba chữ tao lưu có mấy gió sao yo kia lo yo tua và chữ yo tao chế mùa cô yo sao hoa lưu nên có háo và chữ lưu xia cô yo nhỏ hoa có ba chữ tao lưu có mấy gió Hallelujah amen cầu anh chỉ lên tao của mình amen alright cho biết sự đâu rồi cái của thọ lúc sau nó mê cho làm mò cha tờ HBNA cho chúa dân
để nó giờ bé lu pastor retreat xong ở phá cổ chua nhỏ cho Chiang Mai nữa bé xa có cho bên trên ở nơi chơi nơi tụ sư hư tia tụ nhiệt sư hư ba có tàu bé cho sư hư một sĩ công nhỏ cho Chiang Mai bé dùng mua cho sư tua sa nhà la tế tua sa pha kỳ tế thia thái tế thia tế cho mình cả nó tôi một công ok nó bé mua trong brochure nhỏ tròn đá thia cho application nhỏ đá đầu còn là bé cũng mua cho application nhỏ cho họ bé lu website thia giờ này mua cho họ ok nên sao chỉ là nên chỉ của nên theo bao này ok trên đó nó giờ và bù đỡ sao cho có để lo là giờ bù đỡ bé cho tròn đá chứ ở cho CD nó chứ DVD nó chứ bé mua bù đỡ là sư đó có hồn tế là na giờ nên cho giờ nên họ chỉ tàu nó chứ go pick up one để nó là ý giả thiết nè ok chứ ở cho nó chứ giờ mua bù đỡ rồi nên sư mong ra còn nó thì rồi bé confuse trở rồi bé một oppo và văn chữ phong đỡ nè cho zip nó mà bé một oppo different đó oppo mà giờ thầu này sai oppo percent later nó mà giờ và đại pro oppo percent giờ và tạo nữa chỉ giờ lên đỡ bé phong nó nó chỉ giờ oppo đô la đó là mà bé tua special là nó bé mua cho chậu xứ này ba thiệt ok phong nó giờ phong 90% tớ 90% tớ nè ok đại pro nè phong nó giờ 90 đô la chỉ bé tuần là nó chỉ bé mua special đồ này giờ bao nhiêu đòn xứ ok mua ít xe bé mua nhiều cái đồ này phong ít % bé mua bao nhiêu đòn xứ nè rồi chỉ tuần tới số lucky phong là nó giờ phong và pastor resource mong cho là ba bây giờ sư mong lùa tại sao nó này rồi nên cho một check out thì giờ rong xí là anh chị cho một xí nè phong nó giờ và cú sau especially giờ là ba bây giờ sư hư nè giờ có chỉ bảo và waiting cho có và ít tôi thường xài xí sau nên là phong nó kia đâu có nên mua cho Bible verse nhỏ hậu tí xí giờ có chỉ bảo và funeral phong nó giờ phong và kia có very simple cho béยังmua cho Bible verse nhỏ hậu tí xí ba có li là chỉ có it's for busy pastor thank you okay bù đỡ rồi nó giờ bù đỡ rồi bây giờ sư hư sữa chỉ giờ có chỉ sư hư thọ ba thế giờ chỉ sư nó chỉ biết thọ này ba và cầu chí đó là đó chỉ mà lúc sau nó chỉ one time free và after bé lúc anh nhom meeting nó chỉ biết sát thọ này ba nữa giờ tiền này ní nè họ ta chỉ nó chỉ go ahead and pick up one for free thank you phong nó giờ bé phong và go mong lành nè phong go mong lành ta chỉ nó bé mua thì regular price ít phong giờ cầu chí đó chỉ bé mua cổ $1 xí nè only for today okay phong nó giờ phong go mong đỡ và bé revise thì giờ cổ chí $1 đó chỉ nó bé mua cổ o thế xí okay này ba cho một xí thế cô bỏ mỗi cho này xí chân lối thả bên dưới thế tại sao nó mà bị confuse hành đó có mỗi cho mua phô cũ cho phô chia chứ ít cho một số tuổi ít cho một chiến tranh lợi chứ cho ba từ theo một họ từ phô nó cho phô một chiến tranh họ nè giờ này cho và giống một số tuổi này giờ này xí này phô cũ ta sẽ bị giống một chiến tranh rồi bị xí phô chia ok giờ này tại sao một chiến tranh thì xí phô chia ok thì phong nó giờ và bé một all color ít color chỉ giờ chọn blau ít color giờ chọn green ta chỉ mà hậu giờ tí cho sẽ họ nè nên sao tao rồi cái tiểu phong chúa nó giờ mong chúa là chỉ mong lành nó
bọn nó mong đợi thế thì ta chỉ nói bé mua thì tiền mà regular price giờ 25 ta chỉ bé mua $9 xứ nó nói này okay only for today okay ấy liên đó cụ cho chúa dân trẻ trong đi giờ mua liên đó xứ我真的bé mua ý cho bố đỡ nhau trò sáng đã theo cho bọn đó là cho bọn New Testament thế Paul Johann $1 họ New Testament họ $7 bé mua cho các sĩ và họ sư chữ mong là và tôi thọ 3 cho lúc chỉ cần đó và nhau trò thái tê thì nên một ba vừa cả tài bé xa cho nhiên là một trò lại nữa nè cho nên giờ tôi là bên trên Rochester tôi bây giờ ok sư như gì nhau đó thì giờ tiền này vừa chỉ một hai sư như gì tiền này sư cả ok powder có một cái to này đã mua powder nó cho cũng powder sample sao Good morning. Nó rong cho sân gió nè. Bây giờ ok ba. Ok. Nông nó có sao cả bê mua cái rong xe. Nè. Hoàn chữ lúc bê hành lý. Thì rong xe cân gầu. Tạo giải bê sẽ là số lần số tu. Tôi cho bê Minnesota lúc chạy nó mà xa nhau bê nó sẽ chỉ xa ra cả muốn đã bê lên nữa nữa. Nên cho tôi nhớ khó nọ thì nên cũng chỉ bỏ giờ đấy chỉ biết cho nhớ sao số số đã cá tế mà tôi cho bị nó mà sao thế sao nhớ bị nó chỉ sao đã cá lại rồi giờ lúc chạy nó sao ok giờ lúc sau nó cũng xí lúc sau nó là khi biết cho我哋我努nhớ cho tỏ công hậu bố trò biết cho Jane biết cho sư phụ thì biết cho messenger sẽ là tàu nó rong xe hình tỏ giải biết sẽ là số lên số tu bây giờ messenger rồi bây giờ sư phụ rồi bây giờ member church thì bây giờ visitor ở nông nông này tàu tua cổng bây celebrate bây lu annual meeting nó cho để đây tên nụ và văn chữ bù rồi bây giờ lúc sau nó có chơi bây giờ staff này lo sợ đó tao nó bây giờ khoa thì phụ cho bây giờ văn chữ còn lúc bây gần gạo lý này có bù rồi bây giờ và lo sợ thì nó要ít cho lão hậu lử cho bé lúc còn hậu ba cho bé trên hông Baptist trong ốp hạ cầu gì nằm một ốp hạ cầu chua giờ lên đây cô yo hại là ít thường bé rủ thiệt là để đây nụ là hậu lử nhớ đó tao còn hậu giờ đây chi nè thì thứ thi là giờ sư chỉnh blong có trả tiền sẽ có giờ lên từ ok sư chỉnh blong giờ bé từ vice president nhớ đó họ còn hậu thiệt nếu họ giờ bé itu oversee ministry director nè nếuตัวจะเขาหรือตัวเขา oversee ministry director เนาะ要一考的努nhà跟个哩我被保的是整容要一度天也是分个要一哭也是分我毛些的啥 oversee 的跟个哩被他考天我的招然后呢被摸到 secretary เราไปลูกของเขาอย่างเนี่ยซื้อซ่งปอท่อก็จะเตะนะตัวนั้นไปทักวันนี้เจ้าวันจุดเจ้าตัวหนึ่งนะเนี่ยยังอีตัวเนี่ยในเป้าหลวงมงจงเป้าหลวงอเมริกาจงเฮงเที่ยเนี่ยเป้าคอมพิวเตอร์จงกันเอาเลยเนี่ยยังตัวคือชับเลยตันชอนะเนี่ยตัวอยากตัวจ้ามาจุ่มตอนหนึ่งซื้อมาไปจงเสียชับเลยดาวเล่นแต่ตัวที่เป้หมูอย่าเป้ตัว treasure อย่าเนี่ยว่าตัวนะเนี่ยrong xia cần cầu bé văn chữ của bố nhà vợ là 我被就 treasure 你要一度我后路的到那路 company 要多年前才说年前天今年好了我好那天嘛 rong 差不了嘞被 rong xia 差不了我你ว่าchữ bố nữa là cho họ còn họ nữa mò xia là ba bé lúc còn họ nó đầu lên đây bé mua tụ assistant treasure 要是本来老那不多弄了ok, thọ chỉ sẽ muốn là nếu mua ít họ personal businessต่อเจchính chính nếu tôi chỉ tao,แต่chỉ sẽ muốn là cho ít tu của họ lựa cho sát accounting, và nếu bao cho nhiều chia sai số nhiều chia dòng hàng, bây giờ và chỉ cho và văn chỉ cú sĩ nếu là ba đầu lúc của họ thế,
đồng thời bây mua ya sử dụng cho chỉ tôi sử dụng cho nếu mỗi có personal business chính tranh theo trên tôi chỉ tàu sử dụng cho ya bây tu HBNA man director và nếu ya itu ở share đó bây giờ chỉ chế cần gạo đi bây thọc khổ theo và chỉ cho rồi nữa cái lúc đầu lên đó bây mua nè doctor nhiên giải va trả tiền nếu ya bây tu HBNA women director nếu ya itu lúc bây giờ nè chế hình nếu chỉ cho cần gạo đi ya này bỏ nếu cho report mà đào hành cơ bây thọc khổ theo và nếu cho và chỉ cho rồi chỉ cho cái lúc và chú nữa là và họ lựa chọn bây lúc còn họ đầu lên đó bây mua tu youth director và young Joe yeah Joe ya itu và mua xe cần gạo đi nếu sơ bây giờ youth tàu nông đào lúc xong nếu chừng họ là sơ kia nhớ cho họ còn họ là ba bây giờ lùa theo bây dùng xe chấp là và bây từ quan chữ Joe trong Joe đầu lên đó bây mua Dr. Joseph Yang ya bây từ moderator Dr. Joseph ya bây dùng xe hành và sư phụ Joseph là ya bây từ Dr. Joseph ya itu và nếu mua xe theo lúc bây giờ cần gạo đi nếu để hậu lử và moderator cho bây lúc còn hậu theo nếu chừng ya bây từ North Region Pastor Leader theo mà nếu tua hậu lử tao nhận tao trả hậu lên đó nếu chừng ya itu advisor trong đó của tụ king personal theo mà đã chỉ ya sĩ thả thế này mà nếu như mua chú ý dùng theo nếu ya itu cho phụ chỉ cần gạo đi bây thọ khổ theo ở văn chữ châu phụ đồ Dr. Joseph là ba bây trên hình mong Baptist nữa dĩ mua bây mua từ Love and Care Director và giờ nè sư phụ và mình cả cha tế theo Lisa nếu ấy tu và hậu lử dòng hình đồ xa Love and Care Ministry nó nếu tàu tuổi tế đây nụ nó tàu lúc xong lọ lên là chỉ bảo cho bị trời xong của tôi xin cho cá là để xin đây bỏ nếu hay đầu tư do khó của hai tiệc cờ lấy cho Love and Care nó lấy lọ qua khó và give drawing bút đó nó mà nếu sư phụ và mình mà luộc cán gì sẽ được rong xe lại sợ giờ văn nữ tới không kia nữa giờ nếu bút lại thế nếu muốn không bút lại mà cái chỉ bút nữa hoặc là nếu trồng trò lại là nó này thìเขาnói thếเขาไปrong xeกันก็ว่าchỉ bút từ nên rong lên nó là lúcไปchỉ nên chỉไปchỉ nên mong bạp được sự thì chỉ thôngเขาsẽ chờไปว่าchỉ cho nóกันđó đồng thờiไปmua sư phụ tông rong giờไปtừ church planter consultant tàn trò đóไปchỉ nên mong bạp được nữaไปrong xe hình sư tông rong giờ ít tuไปอีหลังเนี่ยหลังสีจะไปดูเธอจอปีไปเจนหนึ่งเดนอปีไปลูกของเขาเนาะหลอดจอตรงน้องเนาะหลอดนึกจึงเจ้าเชื่อหลอดว่าชัวยาชัวจ่าป้าไปจะให้ลายหลีจุยนึกแต่เขาหรือว่า church planter consultant เทียจะยังอีตัวมีเดียว่านึกไทยดัวเราไปเทียแต่วิดีโอชัวยาก็จะป้องกันตอนนึกถ่ามาจัวลีว่าอย่างเดียวว่าจุยังที่มัวเราหนึ่งยูนจอหนึ่งหล่อเลยล่ะไปรองเสียช่ำเลยไปมวยตัวหมอเสียย้อนแต่หน่อยจอบไปนะไปทักขวดเที่ยววันจุดเจ้าเราซื้อต้องรองเที่ยวในเจนเองดาวลินเดอร์ไปมัวตัวเว็บไซต์ master ว่าจะเอดอร่าแรงเอดอร่าก็เป็นตัวโอเคเอดอร่าก็จะอีตัวใช้ลัววันหนึ่งเป้าจะใช้เว็บไซต์เรารองแหงหนึ่งเจ้าเชื่อเราหล่อป้าไปกงเขา我搞贝鲁 website 那搞 professional ที่用到贝西姆的当地，贝我忘记叫到Edora，好个呢，要贝杜 director 要到更好，要是瓦查，这得是瓦查 ，OK，贝用学行，我贝鲁更好用节目 director 自头二爬狗，老上到二爬狗去，ว่าจุกูต่อหูซื้อว่าชาเราว่า贝杜 director full time。nhớ đâu tàu office đó, sự vật chắc cũng cho ít tu tế sở tông rong hành lý, bây giờ là hu nương thầu tư dân tàu nè, giờ đây hu nương thầu tư chỉ tàu nè, cho nên khe của bao à, khe của bao à, giờ bây giờ xe thật khổ sư phụ châu thế này sư phụ người châu, người sĩ người lú nên thành cho là nhớ cho họ cùng họ là họ lừa bố trò bây giờ cũng cho ít tu sở phụ chỉ cần gạo đi, bây giờ xe cần gạo bây từ vang chữ nếu cô chỉ tao ít cho liên nó là ba bé lúc còn học ở phá cầu gì đó phá cầu chiều bây giờ là tôi cho nên đâu bây giờ là một thế ít cho là giàu ya
dạ xong thank you ok nên mua rau tao cái lúc xưa họ nói giờ bé giờ lọ bé bé lúc trong sa la nông nọ ấy cú giờ mua in cái vào lúc cú lo nhìn cho bé ta cho nhớ đâu phong đại Philippines trong ó cái ý một trong cái chi hay là nào nói giờว่าchữ cho luôn nè khó vấn nên cho Giêsu khi ta cộng ý cho xia nhưng thơ này lúc xia cho khó nữ lúc này cho khó vấn lúc này nhưng bli này xia này nhưng cho và chữ tuần chụp bli xí cho rong này ý lên muôn blong xia đau bầu lúc ý lên cú thon tuổi này chúa tụ cả này mua lúc xia xa ý dạng gạo lúc xia lúc ý dạng gạo thiết cộng của ý lúc xia do này của linh đạo yếu của cho cú rong xia cơ li này chỉ cho của ý giả đã chỉ có rong cho này lo xí có nên của này xứ địa xí này yếu chủ cho này lúc phu thị ý linh chỉ cho khá hai địa ý linh rong đổi ý linh nên chỉ cho xã cho nên xứ để chỉ nên có chủ xã cho lử tù thia chỉ nhờ nên mua lũ xe rong ý giả li Giêsu kể tỏ luôn nói cho bạn chữ cho luôn bây giờ bạn chữ cho luôn chia luôn bây giờ ý chế này bây giờ ý ba bây mua ý lũ xe xứ xã ý giả có bây giờ li bây tu chữ Giêsu hai bây giờ bạn chữ cho lúc xưa nó cú yo thơ trạng sự cho bé họ bỏ cái họ mong cho bé yo thả lúc trong sa la hay sao cho đen nụ xong bé yo xong ấp hạ cầu gì nó là cho một cho ấp hạ cầu chua thiết cho đen nụ bé yo ấp hạ cầu chua đó giờ lên đó cú thọ bé cho messenger cho sư phụ cho bỏ rong bé cho đen nụ bé giờ thả không nó nhớ trong đời này đại bulletin sa và October trao nè nên thua tàu là nhớ nó đại nào nên bố mua nên không bulletin Okay, ready? Okay. Motion to accept. Bé cho messenger. Sa tao itu motion to accept. Okay. Có sợ có hu đi chán. Okay. Motion to support. Motion to support. Thank you. Bé cộng sẽ bé thảo văn chữ. Bé thảo văn chữ, bé thảo khổ có, và có châu, và có lúc bé cần gạo lì. Ấy lúc xưa hỏi nó một trò tỏn đê, không nó tan cho một son đô trò xa mong đó. Bé giờ có cho mình tụi mình nhua, bé giờ có trên hình. Nhớ cho họ lúc còn họ, giờ bé trên hình HBNA lúc. Bây giờ là sĩ tổng ở kiến không nó thả cho các tế tế nụ. Thọ các ô tụ cho bé, ba bé, sáu bé, mua lại lý chú ý cho bé. Các tuần rụ bì đỡ hù tròn trải bé. Các bé giờ mua ý lưu xia, xa ý giả, sĩ cổng, của ý ba. Các bé cho tàu lý co, của tàu lý co. Các lúc công luôn bé, yun tròn trà một thông luôn địa tế nó xứ. Các yếu phòng có mong cho bé trên hình mong Baptist nó.
lo cả hồ và thiên sa tàu cá cho mông rong một thông luôn địa tế nó bé vợ cá trâu giờ lên đây lúc xưa nó một trò tán thế có vợ tụ cho bé thọ lần đây bé tụ Chúa Giêsu Kitô amen cái lúc xưa nó cũng muốn cho bé tụ moderator. Okay, thank you for your time. Nhớ trong suốt lời. Okay, so up here announcement on the cứ bây giờ luôn cả cho bây giờ trong sáng là luôn nó theo nó bây giờ shipper bây giờ từ messenger cũng chờ mình luôn nhớ bây theo nó okay. Hồi giờ lên từ chi messenger mình tôi xài bây nó chỉ cũng chờ mình phải nhớ cho họ sát tỏ cái đó. Okay, so please mình trả luôn dây cho cụ hết nè bây thả sẽ lấy bài tao xài nè. And at the same time, giờ tại mình có tua bên lúc church nó thay ra xứ nó chỉ hôm nay nhớ tao lúc họ trong đó gặp lại nó tao về cho có pu cho có giờ nhớ tao là giờ mình downstairs nó chỉ cho có pu hay có giờ nhớ cho hụt na. Giờ tại bé giờ try sẽ bé bộ tao break giờ bé tao break nó chỉ anytime mình mà hôm nay nó chỉ cũng chờ mình chỉ làm mừng xí na, okay? Okay, hay giờ ta mẹ cứ giờ messenger tua mẹ chỉ tao mình chuẩn bị nó chỉ mình xong bê đó, mẹ sẽ tao Ilona, nhớ chủ mẹ Ilona mua dần tao đó, bé họ chỉnh chế cái mẹ giờ chủ tao mua, giờ mua block họ, block lãnh đạo nhớ chủ nè, ít lại tắt lớn, giờ lãnh đạo sau đó, bé chờ mẹ sau, giờ mẹ sáng mới lúc chỉ cho nó cho HBNA cho mình trò xa, sẽ bé giờ khu lúc HBNA nó còn rong bỏ lấy cha nó chỉ mẹ sau rồi nè. If là có mong nên go, chỉ biết một chance cho mình lúc propose, mình lúc motion, okay? Có mong nên go á, after nó chỉ biết chỉ vô là nó nè, so chỉ sau đó nó, chỉ if là biết một chance cho mình cái lúc ask, giờ ta thọ cứ biết khó xí ở ta nên go nathi đó nè, mình chỉ một chance ask nên chỉ biết mà lại take mình lại motion nó cho bài, okay? Hồi nhớ cho nó chỉ mình một biết lại xin chúa, lại xin lá, lại xin lăng. Chỉ lãnh chúa lại lá giờ thọ cứ bây giờ vô nữa, okay? Chỉ thọ để các bùi rong này chỉ trang lại dân chúa, hoặc là các chỉ bùi rong chỉ trang lại xì lá, hoặc là yellow này chỉ giờ thọ cứ bây mua để lấy từ một question lấy từ your ORG này chỉ các trang các lãnh đạo cũng sẽ báo cáo để các giờ từ number ORG nữa, okay? Okay, chỉ ít là bé reporting nè, bé report chỉ bé go through the whole thing, chỉ bé mà lấy lu motion yours á, chỉ bé chỉ bài each one, bé sẽ chỉ nói gì hết. Hay xong nó bé yo giải lo lấy cho xong nè, bé cho speaker lu chỉ bé chỉ hành lu đang đào chuẩn bị là, mấy sai TV là thế nào, okay? Chỉ bé cho screen chuẩn bị sai thế, so pay attention. Cho detail information cái bây giờ cho này giờ tôi nhớ phong đầu tan cho nè, okay? Nhớ chủ ta là giờ mấy sai hồ sơ giờ mấy mua 100%, cho cái bây cho này sử mà chỉ là 50% of chấm data cái bây cho chủ phong đầu. Okay, giờ tại mấy lúc xí là nó giờ bây giờ bây lúc trong sáng lang, giờ lúc xưa nó giờ bây giờ mua cho nào vàng lúc report bây họ 2018, cũng chơi cái luôn. Okay, nhớ trong sửa đó. So before cụ biết hoa report, cụ ta talk đến 20 phong đó đầu page nên go pay. That's where the financial report is going to be. Ít cho cụ yêu report chỉ nhớ hậu. I'll have it up on the projector for nên sửa đó. And cụ mà try to speak as much Hmong as possible. Giờ cụ hay tới lù lo mi cả mua,แต่ชีวิตจะHmong chỉ mua ní tao nó chỉ nên mà you can ask me to clarify it, okay? So before we start, Kusa, he is Nichia Itu staff or pay vote to annual conference. That's in Itu
lo ba ku kia te de nu lo be cho nhiệt chia na so to tu ni cho local churches lo ho sa nhiệt chia to cho na HBNA na je sư bon learn ni tu bai mo cho nhiên do cho lo sure cho lo mo copy and then you mo enter lo be cho revenue. So he takes care of the revenue, take care of your expenses, so that there's no conflict of interest, okay? So kucha halin daru ni pao tu no ni to chi to cuz be punching le chemo I plo mo I cha pe shin pa he so. And I will be here until noon. So you need more new later. Feel free to ask me. Otherwise, need my email ku lo to, okay? Okay, so before we get started into the number, ya kusa ka pe share to. Did I turn it the wrong way? Click it the wrong way? Okay. There we go. Okay, so in kusa ka pe share po, I'm sure ni share po that she kusa just hai commitment, okay? That yon jong hat the HBNA is a non-profit religious organization, okay? Meaning, Beiji exists ka be to profit, okay? The nye zia or be to no be yo ji mo we don't want a profit because we are a non-profit. We exist to serve the mission, okay? So example, ya be mo idola e be jo halu za idola si ya be mo jide ya. This ya be mo idola that she be commission ya to by serve knowing a cha idola no ge our mission goes further. So as a non-profit organization, we serve big commission, but you serve the nyezia, okay? So that's a very different thing between the non-profit and the for-profit. So sometimes it's negative, financial report, it's actually a good thing, okay? It means that we are doing our job, okay, as leaders. And you the ministry leader, ministry leaders, okay? So go ahead and paper one day. And before we set the ground, we go to conference. Actually, the team or the leaders before us, budget, but budget though contingent upon big new staff that come on board. Okay, so just a reminder that was contingent upon big new staff that came on board. The ministry leaders to come and make a few changes to the budget. The ministry leaders they knew na, and after the board okay. So I don't need bao and process or budget for after annual conference though. Let's see, it's clicker. Am I supposed to click left or right? Left? Okay, sorry. Right? Okay. So the budget process, budget process propose team bottom up approach for budget process. What does a bottom-up approach mean? Okay, bottom-up approach mean the ministry leader, the ministry departments more opportunity to come and propose to the staff, the executive staff, to king, to secretary, silva, me, he silva, cha, he silva, jing blong ya. Ministry, no, it's this. And kusa propose budget boli no, okay? Executive staff budget la shy, and you how many meet budget propose though not we accept it. We let them know, but try to decrease it, so it's more realistic, okay? So it is a bottom-up approach. The reason why we do this is because as a treasurer, budget ministry leaders. Why? Because okay. So this allows for ministry leaders to participate in the budget process, and it also holds them accountable. Okay, okay, got proposed to be no. Propose, okay? Okay?
So that's something, it's a very effective way of doing nonprofit organizations. It allows the ministry leaders to give their vision and allow us to be a good steward. Okay? So after that, the executive officers propose with the board, and the board are aware of the bottom-up process too. Okay? Okay, the next page, page ningo pay the whole book. Okay, Guyochi by into detail, but I will highlight a few things, okay? Okay, thank you. Okay, so page ningo pay not ye New York year-to-date contributions. Pay the local churches. Okay, kusaka nipa shy and bring it back to Nick to treasure. You your number nuchi match up not ye. Need to treasure contact me so that we can correct those and make sure that I received okay? So just so you know, report who no nu chua zili la zaro nu lu jolin du van ti pay okay? So you need saw anything after that or during that time and I didn't receive on September 30th, then it is not reported in this, okay? Neutral, just up to the date September 30th, okay? So like I said, you need anything match up, need to treasure ta and then have them contact me. It's the easiest way, okay? Or you need to see food or need to manage okay? One thing I will highlight is per church. I know that there's been history that it supplements to executive director cost salary, okay? That she pay to pay higher employee law automatically budget for him, okay? And then it comes and supplements the operating costs because operating near to executive director cost salary, okay, and then that 500 comes cover the operating costs and fills that gap. So the churches that listed here, church. I know that we have a few new ones that currently church. So as you guys can see on that list, if you look down that column of today, okay? So I do encourage you guys to send that money because that will help pay your staff with big operating ministry operations, okay? Another thing is individual contribution under I, it's in alphabetical order. You notice that other designated, okay, in that column, okay. I broke it down up here for you guys. 93,000 of that came from Standing Stone's registration, okay. So that came and there was an excess of that, which I'll go into detail later. And that was for TEE, so your churches that purchased TEE or contributed towards TEE. Yi Porola is a sponsorship that we received from Itu individual for your college and young adults, okay? And so the North region near JHZJ, because they live in Minnesota, they have easy access to me, okay? And because they have easy access to me, I can deposit their money and write out checks for them. It's easier for them that way. Account under okay, or else your local churches. You have their local HBNA deposit or account. You write check to need to expense those funds. So, your North region men, I'm amazed. The that came in for their ministry, okay, and so I'm pretty amazed that our regional leaders, they're really working hard, okay, to fund themselves and sustain their own regions, okay? Your North region, okay? And then anything that under other is nearly totally non-issue. I mean, sanyero or block day that
flood and all that stuff, loving care. Lo xin để họ bỏ tiền, bé bố như ba bé sa bé tụ sư phụ đã cám một chỉ lý sư phụ June chia, nó để those are where the other contributions come in. Okay, so we receive 4,000. So if you really look at it, bit individual other contributions, that we have a lot of love, and that's where all the vision, the mission really comes in. Okay. And then I encourage bit local churches in the messengers. So I know that a lot of times, bit on jing, ipon jing, each a lot of me ya, ni ni side chain, ningo last on nuchi, no shada side chain. So you kind of lump it, ni talu quarter. Dana jini masa ida chain, to jini mo know how to use this for January, March, and April, or whatever month it is. It's great, you know, but kusakoni, keep in the back of your head that the ministry funds and so the sooner we receive it, the more the money goes into the mission field for leaders to what they knew. Okay, so I do want to share that. So if you guys can bring it back to need y'all churches, if you're not currently sending monthly contributions, I would advise you to send monthly versus quarterly or okay. And it looks good on your church financial report too. Okay. Okay, so the next page. Try it. Oh, there you go. Okay, so just so be sure that we have good understanding. Any how far na day. Tony Sani your local churches be had their goal percentile na ya from little local church to contribute to HBNA. This is how people allocate, okay? And these allocations are based on expenses that was budgeted, okay? So as you guys can see, the yellow part is business operation. That takes a huge chunk of local churches too, okay? So this does not include the okay? Cooperate, HBNA, we call cooperative giving, okay? And then light blue, 34% that goes to the executive director's salary. So you guys can see that 34 and 36 is very close. So if the executive director salary, we pull that from operations, and operations shortens, okay? So that's why I encourage you guys to send your income, your revenue in monthly if possible. Okay. I'm just going to highlight a few pieces. Okay. Oh. Okay, so oh, this thing's not cooperating. Is there a certain way I'm supposed to point it when I'm clicking? Can you $4? Okay, thank you. Okay, the new ploto la or bet the eating ning la sato the one don't punching in sato ya. Okay, if you can see, all of that $4 goes into bet your home missions. Bet your home missions, yoraji. Okay, bet your home missions consist of education ministry. But no, bet your ministry department. Correction, okay, and ministry department. So it consists of education ministries. It consists of home missions. Home missions is where your department fall into youth, men, women. Okay, here your church plant. Okay, and then it falls into Joshua Foundation and also for loving care and the media ministry. Okay, I know a lot of times local churches. We always go overseas. Technically, 54% of does go to your home missions now, okay? It goes towards your grants for your regional leaders. That's one of a big chunk of that, okay? So I want you guys to visually bond up a ball here. Can you just turn at me? Okay. And then bit of home missions. Na je kumo hana breakdown ko ne ha po jo. Z here for detail is to chito 12% on mo divide law na je. Most of you can see the light blue 34% of it for home missions. It goes into church plant, okay? And it's actually a really good thing. The Southern Baptist Convention, a lot of the times, the church plant, okay?
lỡ đâu rồi bé mong bé để bé church plant để bé ping bỏ lu vision để ô bé bé ít bằng chính chia là okay để khi mi cái lỡ lu gì mua giờ they say you are the church plant có phải cho ít tu lọt you planted that church into that person okay so it's actually a really good thing. Right now, we don't have church plant for all regions, so you need the region go back and we to church plant region. Okay, but just so you guys can see, 34% of home missions goes to church plant, which is a good thing. That means mission is being fulfilled. Okay. Try it again. Okay, there we go. Okay. And then total allocations, okay? The total allocation, most of it is in the purple, which is home missions, okay? The ministry department, okay? And then the other half is 15% of that goes to the executive director, okay? But I want you guys to visually see here. Sometimes number so that's just so that you guys have an understanding of how your money is being allocated to your leaders, okay? If you guys want to turn to page Nengoplo, okay, we're going to go into the accounts, okay. Would you buy over every little thing, but I will highlight a few things, okay. Where it says by balance forward, okay. I mean, if you're interested, you can. That's the money being carried from okay? But income versus expense, that middle piece, okay? And transfers and net profit and loss, which is in Sida, okay? So per account, this is how the funds are being used, okay? I will say that right now, main streamline of local churches, okay? The only ministry that does not get allocated funds to youth, just standing stones. But they are actually self-sustaining right now, okay? They make enough from the registration to minus the expense and then okay? So great job to Joe and his team. They're doing a great job. One thing I do encourage, anything for fundraise to help the ministry leader to bring revenue so that your local churches. Please share your ideas, okay? Because HBNA is a collaboration from your local churches too, okay? So as you guys can see, Kolilia, it's on China, okay? Right now, okay? But if you see in the green, that's what we currently have in our accounts. It looks good, but talk about year to year, expense okay? It's not a bad thing for a nonprofit, but it does get worrisome if we only rely on your local churches for revenue, okay? So I do want to give you guys that, all right? Hopefully, I try to make it as easy as possible so everyone can okay? And another thing, Gusa point out, call capital fund on each. I don't know if I'm going she paying budget to pay approved to pay the new staff lot. You pay more long. Call capital income. You boss. If I'm shan don't do it. They pay saka. You put more up on ya. So we have till the end of 2019. Right now we have received a total of for that from local churches. Okay. So each questions or a lot of each regions let's solid questions and both here present your board here your staff that she need your messenger, so you guys do have the right to know is that the regional leaders know that regional funds are growing, okay? That's a really good thing. Need the region leader look what they know hang low sustain self. A lot of them have even more than $2,000 they're holding. I'm so amazed, okay? So glory to God. But
your checks, le mo make out to personal names. Why? Because in your day, ye le chi sa your check to cash, le mo show to treasure lumbe, and there's a concern. And gu mo kana present to your staff, your board, and they said, we're leaving this to the discretion of your regional leaders. So ne your regional leader, ne mo tu ne JCJ here, to seafood here, to salona ya. Ne hon dot pot here, and ne hon dot body side had the your near low, the one the hot cha. All part low, and you have the sato no da quick, back he tracked and I'd be more than happy to do that, okay? And that fund will be put into your account, okay? So I can create an account like Big near J North region here, they send it to me because they don't want to hold that near, okay? And then, so I'd be willing to do that for you guys. Another thing is, Big regional, no to hat there, it just chelo won't make out to HBNA, the call and chaija, like, there's conflict of interest when it's made out to personal. That's just across the board. It doesn't matter who it is. That's just a concern. So I just tell them, the answer I give them is that if they make it out to HBNA, you send it up to me, I deposit it, and when you need to use that expense, I expense that back out to you, okay? And that's the answer I've given them. And I give the example of the North region, okay? So that is something that we're working on. Another thing we're working on is opening Pelu account with Wells Fargo. Why? Because it's a national bank. It's all over the states. And that way, let's say if Nika region, the Hosatura HBNA, need near right away, and the checks made out to HBNA, you can just deposit that into the account and let me know, and I will see it come through, and I will check in with you. You need the expense, I just expense it right away out. Okay, so that's something Gutumo proposed to the board, and the board has approved that. Okay. So the board's job is to oversee, to make sure that we're being good stewards of our money too, okay? So that is a good thing, okay? So those are the questions and concerns. Please make sure you show your index cards. I don't know if we're opening up for questions right now. Okay, so we'll report for financial, so that's all for 2018. You want me to move on to 2019? Okay. So going forward, you need total page ningo here. Okay. We're gonna go over the budget report for Opako Tua or Beja staff. Like I said, Beja ministry leaders looking proposed to have the young channel lo sa tau nia bolino lo lo ministry ko new boom ball, okay? And then lo sa to the Beja executive directors, Beja executive directors go through line item to see if it's necessary, and then we bring it to the board. The board not pay okay? But you can go to the next slide. It's not working again. Okay? I do want to reiterate, because I know that not everyone goes and reads the bylaws or what, but in section 5.10 in our bylaw, in the budget section, okay, messenger, no, it says, the annual budget shall be compiled by the officers. It shall be presented to the board for review and approve, okay? And once approved by the board, it shall be presented to the messengers and pastors at the national meeting for final approval, okay? So you guys, even though your board so that they keep us accountable and they, in a sense, back us up, okay? And then you guys get the final say, the final approval, okay? So I do want to, so you guys know where you stand in the budget process, okay? So as I go through each slide, kuyochipai through line item per line item, but kusakani hopo ying here, okay? So you need your page ningo here, okay? Page ningo here, there's a column that says 2018 budget, paying budget, okay? Actuals is what they spent so far to up to September, end of September, okay? Variance for income revenue piece, that's how much we have, we're short in income, okay? And then budget, propose, okay? So I'm only going to go over the line items that pay long, okay? Anything besides that, later, okay?
So as you can see, big the expectation, local church expect that hopefully okay? But the only thing that's changed that should have been a little bit budgeted in is the capital income, because it is a new year. Budget then she meaning we're short $93,000 for 2019. So that's actually should be a budget item, okay? But that's at your church's discretion, okay, to participate in that capital income. So be budget for revenue, okay? And the allocations is just leave at your graph we showed it earlier, okay? Now this is the revenue piece. We're going to go to your expense. Okay, so big expense, sorry, I'm just trying to speak Hmong. Yeah, she does a great job at this too, but we started realizing that we've always paid Silva Cha a 1099, okay? Julie Sundin, the MWBC Ta, here how they pay Leo and Del, Namone, Duponito Ta, Hailu here. And I do confirm with Beta, IRS, and everything. And technically, because he is an ordained pastor, we should be paying him a W-2. Okay, so W-2 salary or your partner split up salary, and then 14,000 is for housing allowance. Okay, and we presented this to the board. Okay. So if you see, he still gets 40,000. It's just that we split it. We create another line item, okay? And then if you go down to administrative expense, we had a $3,000 budget for summer internship for to give them an opportunity to HBNA. Need help creating TE books that she only procedures in place, so we didn't have anyone come in. But because Xiong Chien pay or renovation, budget for conduct, okay? Because the building's just gonna be a mess, so we're not gonna have any liability. Okay? So we cut that out from our budget. So if you can see for all the administrative, it went down to 6,000. Okay. All right. And the next page is big business operations, okay? So you see in the first red circle under building maintenance and supplies, we lowered that to 1,500 because of the building renovation. We figured you renovate, you need budget, everything should be lump sum. But we did include a janitor, half of that janitor expense low, so that the janitor can use the funds to buy stuff for the building. And then we also increased liability insurance, okay? Reason why is because Standing Stones, they went to Hannibal. The first they missed it, but in order for us to do our camp over there, they need to increase insurance liability. I think 8 million, was it? 5 million? Yeah, so it caused us to, we did a quick approval with the board, and so that just youth, they can go to Standing Stones. And then going forward, especially because camp, okay, I believe that there's going to be more people, and we're going to look for bigger facilities. So if we kept that, we increased liability, okay? So that's actually a really good thing, okay? It protects law, okay? And the next one is development. So they increased our annual meeting because you guys know it's going to be the year of election, and it's going to be more of a conference. So we increased the budget to Gopa. Personally, I think Gopa but hopefully through all the local churches, we can budget more eventually, but that's kind of our minimum right now, okay? And then for education ministry, Gateway Tuolo, and then we created a new item called Training Leaders International, the SBC, or through NAM.
lo sa lo cho si fu to kia be cho leaders, especially be cho minorities. No, okay, you need to stop on lo sa to kia be cho minorities who did not have the opportunity to go to seminary school but would like to become a church plant or a pastor. Okay, that she know be more each churches that are already using that program. For instance, be pun jing be tu more auto go dia lo my husband Sifu Buller. Right now, myself and Simbaler's wife are taking it. That Twin Cities, lo morely a handful that go there. Sifu Chris, lo go there. And now we have a few people from First Hmong that's taking that course too. It's a very effective course, and we proposed it to Beta staff, and they approved it, especially if it's something that we're already using. Okay, so I encourage you guys to look into that. It's a good thing that we're funding them because this education, it's actually free to all of us. Okay. So pay bala, okay, and they send all their leaders from across the world. Okay, so we did increase that to IPA, or include that in our budget. And the Bimwo Bekha Tyndale Seminary Institute, we took that fund and we put it into TLI, which is the Training Leaders International. Okay. Okay. Bekha next page is church plant. We did a little increase for Sita Zhong because he does do a lot of phone calls, so that's just to cover his cell phone bill, okay? The other thing is, if you will notice that in all of Beta Men's ministry, Bay more local travel, hair lodging decreased from Bay Pachi to Opalo now, okay? So it's line item 6205. All of our ministry, they have been decreased to 2,000, and that is to save funds, especially because we have your pastor that are going to be going to Thailand next year, and we have the conference next year here in Minnesota next year. So we want to make sure that we plan budget for that, okay? And then pastoral ministry, more budget go pa for pastor retreat. Ni tu popata si va chalo promote hat dia lu hyong ya sifu lo yamu Thai day to do local retreat. I think that's what they call it. So big budget go paddle low for hotel and no more. Okay. And then the next one is women's ministry. Again, travel lodging has been decreased. Shona proposed on Women's National Conference. It's actually a really good thing because those answer call, and she will go into detail about that. But we budget all part on it, okay? But if you can tell, her total is still remains 6,500. Okay. Okay. Next page, youth ministry. The only thing that changed is the travel. Okay, they're doing a great job. Good job, Joe. Okay, overseas Joshua Foundation. Where am I? Okay, so if you guys remember your staff the old staff budget, had their GPA, Budo Silva Chapa, for that was only a budget for budget especially because seafood they're going to be going there next year anyway, so there's no reason for us to budget for them. And then overseas business travel, that's for Su Jing Blong as the overseas consultant. And the bit training materials more decreased because and we are only going to do it upon request, okay? And then Hyungna Sifu Jingbong knew by overseas, and he noticed that been with South and North Vietnam, so we included a few line items in there. And could you put your details if you're not? So you need more but this has been approved. If you look at the overseas budget, it was decreased significantly. That's probably the biggest one that was decreased, okay? Hyung all pa ko yi bay budget total go do pa. Hyung all bet your budget go e pass. Okay, so they do have association overseas that being followed here, okay? Okay, and then for the last piece of this, Loving Care Ministry, we decreased it, the travel to 1,500, and then we also Nasuva, I mean, she's very kind. She said she doesn't really need phone allowance. She doesn't even use it, but so we did decrease it by Ipua.
With Love and Kin Ministry support, we decreased it to PayPal. Why? Because a lot of times it's a wash. So it's not really using any of the HBNA budget, okay? Unless it's something that she needs, okay? And then Love and Care Ministry supplies EPA. You guys know she's very passionate about July 4th. She does a lot of evangelism. So we increased that by 500, okay? And the Media Ministry, budget from the sound system that was used at July 4th this year too. So we figured that we don't need to budget for that for this year. And then capital expense, it says 0, but I think it should actually read 87,000, which is the variance, because that's how much we're going to be expensing if we see that we have budgeted for revenue, okay? So just know that we're not budgeting anything, but that's the expense that we're going to be using. Okay? So for you can see the budget okay? So that's actually a net income of $13,000, okay? So that is our budget, and that's all my proposal, my report. Okay, so 我咪到到俾by all program OK 那一陣住咪一齊咪下到將by你咯咧。佢 first portion of 下舊二就有 reporting 做咩啫？就 after 俾就 report 單錯嘢咁嘛咧嚇，我依 call voting for accepting 就 report 先啦。就佢ที่ order เนาะ就有佢budget for 下舊咗，就佢嘅嘢下就咩事態咪就 approve 咗俾啦。俾 budget 一半就攞盤$2อย่าแต่ไม่ลิทิปโม question จะ presentation เนาะอย่าแต่มั่วเนี่ยจะเมนูจะไป explain อย่าแต่ไม่ชิมั่วเนี่ยจะไป vote อยู่ขออีปุ่ยจะเปล่าผ่านอีปุ่ยแล้วล่ะโอเคผมโม question ก็จะ presentation นะชิ clear ก็ไม่ชิเต้าโอเคซึ่งก็ไปยังอีกตัว messengerก็นูจิไลก็จุยตัว messenger แล้วตัวซีฟูwait never mind ทัดสิ go ahead นูยาก็นูจะขอหน่อยน้อยจะเต้าอย่าหรือยานะจะนูจิไลโอเคกูเต้ก็กูได้สิก็นูชีจะขอเกิดไปทางตัดสินนะโอเคไปขอเกใจชาเดี๋ยวจะก็ตัวเดี๋ยวก็รู้เชื่อ auto messenger แล้วเต้าตามชอบไปจากคือยาซีฟูตัวเต้า vote เต้าเต่าชัวเต้าโอเค yeah okay number 66นิ่งมาเรียกว่าเนี่ยว่าอย่างว่าไฮเนอร์ it's not budgeted but so ช่วงนั้นไปว่าต่อจุดสี่ but ไปขอว่า construction ยิ่ง ongoing นะอย่าง so ขอ expense ยิ่งเยอะมั่ว so it's not budgeted but does that mean จะว่าตู้ budget for 2018 ตัวต่อไปจะyou actually cover car construction because there's not more construction. You actually cover it. Is that money just going to come from the operation for 2019? Because 2019 is more budget now. Sure, yeah. So that's a really good question. In our revenue piece, we didn't budget for it, but technically we should have because that's how much we're short. So we're short. If you saw on the page, the revenue piece on the page, we should have actually budgeted for the difference of which is 93,000. So if you, sorry, just gonna use this real quick. So technically, if you look at it, budget because that's a goal that we want to achieve.
chỉ biết họ revenue budget thì if we include the difference, thì 291,000 is the budget that's including the capital. But you could talk about operations soon. So that is something that maybe we should include in the budget. Yeah. But because it was a request from this year, where I don't know the expectation of the church is sending all parola, we hope to receive that all by next year. Okay, thank you. Nói giấy khó chăng tới cho mình xin nè, họ $1,000 nó mà thọ của lúc khô được $1,000 cầu chua nó to của ta. Okay, bên mình cho messenger, mình pass họ nó một chút bây giờ churches. Okay, họ nói họ cho bây giờ messenger đó là ít họ exception chứ, của thọ các trang này các trang các lại bay nè, chỉ của sẽ là bút có hà nè, okay? Okay, thật sự nè, cú chỉ là ít từ messenger. Tại vì cú tao mà cú cho tôi sẽ chơi cú要试试啊，呀，但如中间是去保障个cú还那点 sorry cú就到 walk away 呢，cú多呢那是多打那了要多就被考虑被了更好的是，cú考 question cú删除被嘛cú冇被呀cú删除是，哎呀的呀cú只冇反应了的，他真的他真是的，他真的那cú要到冇接，我真的。我这么快想有800的是嘛？要的，你只不过还那点都想到。No. Cái be clear cho tan cho bây giờ messenger cho ship nè. Thảo cái bây lưu sáng lại của ta của bố menu nó chỉ nu khó cái bây ta present đó, okay? Anything else? Sau đó các lãnh đạo ít là cầu mong nên cầu nè. Của giờ một chance rồi tan cho. Giờ căn chỗ này nó mình lãnh đạo rất lâu nè. Index card nè, okay? Sau cho khoản đó nè, ít là của giờ một xí hỏi cho mình á, okay? Bố một question gì cho khó reporting khó budget đó là cú chỉ bao giờ lên từ là cho họ là trong tuần là có hay bé pin là nó không đấy có 89 I was waiting for the mic. Okay. Was Johnny from Freedom Community Church from California, but my question was the additional 2,000 requesting from the church for the building of the HBNA building, was that voted or was that just requested from someone and then it's part of the 2018 budget? Because it sounds like we're going to make it 2019 budget, but was it a part of the 2018 budget in the beginning? Cô answer đó họ có bé debate back and forth throughout the entire year of 2018 through your board. Chỉ cho board hiện tại chỉ nhỏ cái bé tàu lúa xí bang là nó nè chỉ bé sẽ lấy cho lúa nè chỉ bé cho hạt cho mình bao giờ đào đào mình thu xí phứ tàu chạy tan cho lại là nè, okay? Okay, number cầu. Dạ cú ở chị ạ, yo hay đó chỉ cú sa tiền đến page năng够背，不但搞 report 嘛，只就记录车，但是这都给做了多那多嘛，一路车也能容解都多了到背上了，但是整门背然后大那大đâu nè, mà sao có bé HBNA này cho step ba mua khó rồi còn lựa xong xong mua là lúc thật lúc first mong nè chapel đó nè lúc đó từ tua tao bé xong rồi. Okay, thank you. you. Từ ta từ kia ta rồi. Okay. Bên note the secretary and the executive director. Bên muốn apelu church luôn đã sử dụng của chính phủ apelu hay bên update bây giờ information. Thank you. Chưa giàu chi. Cúi sự sai số của tôi rằng một xe tôi ha. Nó bé bù khá budget mà bé bao ta khá nhà bé tàu lu chờ trang khá bé xí là bé check khá information cho lại từ treasure tàu provide bé cú bù tàu ta bé mua áo khá issue cú sản nó mới cho họ chỉ thể lo to lên nó mà mấy một strategy lấy cho yo encourage tàu của cho họ thể cho ý hướng nó thể từ ít bộ xí nó cho nó cú bao ta yên thể chế tạo lấy cái chỉ nhỏ nè mấy bộ more strategy yon deal với cho nó ha nó sao okay thank you okay Sifu cảm ơn sau đó các lãnh đạo rất lớn nè khó có nè bé chỉ mua respond cho họ có tại xin nó okayผมmua lấy từ mua directly question cho họ budget ngang cao xí okay chỉ mua chỉ somebody motion to accept họ proposal là giờ mình chỉ một question chỉ tao vô á chỉ mà somebody tới là cũng motion you are budget propose nó nè okay second somebody mà sao okay gì chưa có tu lên là rong hay là suốt là bùi rong tra tiền lại tra này rong rong nè suốt là bùi rong
Go ahead, Nasifu, count. Somebody count for me. Cái giờ cái count sao bị chơi hả? 14 over here. Tan cho hả? Oh, I thought. Okay. 34 lá. Okay, 34 đó nè. Okay, 34. Lấy từ là budget có chơi người chủ increase your output chi chăng. Okay, lấy từ chi bù rong. Okay, thank you nè. Chỉ bây giờ yo khỏi bùi chào bao phang gì bùi đô la cho áp phang cầu chúa. Okay, thank you. Cho con bây con next reporting chỉ bây cho updates projects activities cho cầu hù cũng mà cho bây được thay cho lo hả con nè.